Trong phần thứ hai trong buổi học đầu tiên thì tôi sẽ đào tạo các bạn về Incoterm 2010. Incoterm 2010 là cái mà đi phỏng vấn mà hầu như bất kỳ doanh nghiệp nào họ cũng hỏi, và khi mà chúng ta đi làm xuất nhập khẩu thì chúng ta dùng hàng ngày. Được chưa? Trong số các bạn đây thì có thể là có nhiều người đã từng học về Incoterm 2010. Vậy thì tôi hỏi các bạn là một số những phí như sau, là các bạn có biết là cái gì hay không? Ví dụ như là tracking. Thứ hai là local charge. Hoặc ví dụ như là CIC hoặc là THC, vân vân. Các bạn có biết cái này là cái gì hay không? Đa phần chúng ta là sẽ không biết. Vậy thì hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn về Incoterm đứng dưới góc độ của người đi làm thì nó khác gì so với Incoterm mà các bạn được học ở trên trường, ở mấy quyển sách dày mà các thầy cô hay dạy các bạn. Incoterm 2010. Incoterm 2010 thì gồm có 11 điều khoản. Điều khoản thứ nhất thì gọi là X-Work, EXW. Điều khoản thứ hai nhóm F thì gồm có FOB, FCA và FAS. Điều khoản tiếp theo là điều khoản nhóm C thì gồm có CIF, CFR, CPT và CIP. Điều khoản tiếp theo là điều khoản nhóm D thì gồm có DAP, DAT và DDP. Đây là 11 điều khoản cho Incoterm 2010. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào từng điều khoản một để chúng ta hiểu rõ hơn bản chất trong từng điều khoản nó là cái gì. Thứ nhất là điều khoản X-Work. Ví dụ công ty nhập khẩu chúng ta là công ty FPT. Đây là cảng Hải Phòng. Bên đây là cảng Singapore. Và công ty xuất khẩu là công ty Apple. Đây là biển. Trong vận chuyển đường biển và đường hàng không thì nó có 3 loại phí cơ bản. Thứ nhất là phí vận chuyển nội địa từ cảng Hải Phòng về kho FPT hoặc ngược lại, hoặc là phí vận chuyển nội địa từ Apple tới cảng Singapore hoặc ngược lại. Thì phí vận chuyển nội địa thì gọi là tracking. Tracking thì gọi là phí vận chuyển nội địa. Thứ hai là phí vận chuyển đường biển từ cảng Hải Phòng tới cảng Singapore hoặc ngược lại thì gọi là Ocean Freight. Ocean Freight viết tắt là OF, O-F. Nếu như đây là sân bay Singapore còn đây là sân bay Nội Bài, tức là vận chuyển đường hàng không, thì cước vận chuyển đường hàng không thì người ta gọi là Air Freight. Viết tắt là A-F. Sang loại phí thứ ba là những cái chi phí phát sinh ở hai đầu cảng, ở cảng Hải Phòng và cảng Singapore. Ví dụ như là phí nâng hạ container, phí tập kết hàng, phí kho bãi. Thì những cái chi phí phát sinh ở hai đầu cảng thì gọi chung là local charge. Khi mà chúng ta đi làm thì khi mà đọc cái từ local charge này thì người ta hay đọc là local charge, tức là đọc tiếng Việt, còn chuẩn của nó là local charge. Đây là 3 cái loại phí cơ bản. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi theo trong từng điều khoản để xem là người bán và người mua họ chịu những cái phí gì. Thứ nhất là điều khoản X-Work. Giả sử như bây giờ FPT chúng ta nhập khẩu hàng iPhone 6 của Apple và Apple chào giá X-Work là $500 trên một chiếc iPhone thì hiểu là như thế nào?
Thì xin thưa các bạn, X-Work thì gọi là giao hàng tại xưởng của người bán hoặc là tại kho của người bán. Trong điều khoản X-Work thì địa điểm giao hàng là tại kho của người bán. Các bạn nhớ cho tôi về cái điểm giao hàng là cái đầu tiên. Thế giả sử như bây giờ FPT chúng ta mua hàng của Apple và Apple chào giá 500 đô trên một chiếc iPhone theo giá X-Work, tức là như thế nào? X-Work địa điểm giao hàng là tại kho của người bán. Đây là kho của Apple và đây là địa điểm giao hàng. Apple chào giá X-Work là 500 đô trên một chiếc. Một PC là một piece, một chiếc. X-Work địa điểm giao hàng là tại kho của người bán. Đây là địa điểm giao hàng. Thế vậy thì người mua chúng ta chịu những phí gì và người bán chịu những phí gì? Thứ nhất là về cước vận chuyển. Về cước vận chuyển thì người mua chúng ta là FPT sẽ phải trực tiếp sang Apple để lấy hàng về. Thì đồng nghĩa việc là người mua chúng ta sẽ phải chịu toàn bộ chi phí vận chuyển nội địa tracking hai đầu và phí Ocean Freight ở giữa. Đấy là về cước vận chuyển. Thứ hai là chi phí local charge ở hai đầu cảng, cảng Singapore và cảng Hải Phòng. Local charge. Trong điều khoản X-Work thì chi phí local charge thì người mua chúng ta sẽ chịu toàn bộ chi phí local charge ở hai đầu. Tiếp theo là chi phí làm thủ tục hải quan. Chi phí hải quan và thuế xuất khẩu, thuế nhập khẩu. Chi phí làm thủ tục hải quan ở cảng Singapore và chi phí làm thủ tục hải quan ở cảng Hải Phòng và thuế xuất khẩu ở cảng Sing và thuế nhập khẩu ở cảng Hải Phòng thì FPT chúng ta sẽ là người thanh toán chi phí này. Tiếp theo là bảo hiểm. Trong điều khoản X-Work thì người mua chúng ta vận chuyển đường biển, chịu trách nhiệm vận chuyển đường biển từ cảng Sing đến cảng Hải Phòng. Thì trong quá trình vận chuyển đường biển thì nó sẽ phát sinh những cái rủi ro, ví dụ như tàu chìm, sóng thần, động đất, cướp biển, thì chúng ta có thể mua bảo hiểm để hạn chế cái rủi ro cho lô hàng. Trong điều khoản X-Work thì cái việc mua bảo hiểm thì do người mua chịu trách nhiệm, nhưng mà cái việc mua bảo hiểm là không bắt buộc chúng ta phải mua hay không thì đấy phụ thuộc vào ý kiến chủ quan của công ty nhập khẩu chúng ta. Tiếp theo là trách nhiệm của Apple. Thì trong điều khoản X-Work thì trách nhiệm của Apple là bằng không. Họ chỉ đặt công việc của họ là chỉ đặt hàng tại kho của họ thôi, còn lại toàn bộ chi phí từ Apple về đến kho FPT là FPT chịu hết. Ngoài ra, ngoài cước vận chuyển, local charge, chi phí hải quan và bảo hiểm ra, thì khi mà FPT chúng ta đến kho Apple để lấy hàng, thuê xe tải đến kho Apple để lấy hàng thì sẽ phát sinh chi phí bốc hàng từ kho Apple lên xe tải. Thì cái chi phí bốc hàng này thì gọi là pick up. Thì cái phí pick up bốc hàng từ kho Apple lên xe tải của người mua, phí này người mua chịu, tức là FPT. Tiếp tục. Ngoài ra còn những phí khác nữa, ví dụ như là phí chứng nhận sản phẩm, các loại phí xin giấy chứng nhận về sản phẩm, ví dụ như là CO là giấy chứng nhận xuất xứ, CQ là giấy chứng nhận chất lượng, vân vân. Thì những phí này ai là người chịu trách nhiệm? Thì xin thưa các bạn là trong Incoterm 2010 họ không quy định những cái phí xin giấy chứng nhận về sản phẩm ai là người chịu trách nhiệm. Thì phí này trong thực tế thì người bán khi mà họ bán hàng thì họ sẽ đồng thời họ sẽ có những loại giấy, họ sẽ có những loại cái giấy chứng nhận này và gửi cho người mua hoàn toàn miễn phí. Nhưng nếu như bây giờ người bán họ nói rằng là những cái giấy chứng nhận này là phải trả tiền, tức là FPT phải trả tiền cho Apple thì Apple mới có thể cung cấp được những loại giấy chứng nhận này. Mà FPT đồng ý thì FPT sẽ chuyển tiền cho Apple. Điều đó nói rằng là những cái phí chứng nhận về sản phẩm là do thỏa thuận giữa hai bên.
Các bạn chú ý nhé, trong tất cả các điều khoản cho Incoterm thì những loại cái phí chứng nhận về sản phẩm như là CO, CQ, vân vân là do thỏa thuận giữa hai bên, và cái phí này sẽ được quy định trên hợp đồng ngoại thương xem ai là người thanh toán. Đấy, như thế chúng ta đã xong về điều khoản đầu tiên là điều khoản X-Work. Bây giờ kiểm tra các bạn. Giả sử như bây giờ công ty chúng ta xuất khẩu gạo sang bên Trung Quốc, chúng ta chào giá X-Work tại xưởng chúng ta là 10 triệu đồng trên 1 tấn gạo, thì các bạn hiểu là như thế nào? Mình xuất khẩu và mình bán với giá X-Work là 10 triệu trên 1 tấn gạo. Thì khi mà nói điều khoản X-Work là chúng ta phải nhớ ngay cái đầu tiên là địa điểm giao hàng. Mình vừa nói xong X-Work thì địa điểm giao hàng là tại kho người bán. Bây giờ chúng ta xuất khẩu, vậy thì cái địa điểm giao hàng là tại kho của chúng ta. Ví dụ tại công ty của tôi là ở 175 Chùa Láng, Hà Nội. Đây là địa điểm giao hàng. Vậy thì người mua họ chịu những phí gì? Người mua bên Trung Quốc họ chịu chi phí vận chuyển nội địa trucking từ kho của tôi ở Hà Nội xuống Hải Phòng, vận chuyển đường biển từ cảng Hải Phòng sang cảng bên Trung Quốc, vận chuyển nội địa từ cảng Trung Quốc về kho của người mua bên Trung Quốc. Chi phí local charge hai đầu cảng là người mua chịu. Chi phí làm thủ tục hải quan ở hai đầu cảng và đóng thuế xuất khẩu ở cảng Hải Phòng và thuế nhập khẩu ở cảng bên Trung Quốc, người mua chịu. Và chi phí mua bảo hiểm là cũng do người mua chịu trách nhiệm. Còn cái chi phí xin các loại giấy chứng nhận về sản phẩm do thỏa thuận giữa hai bên. Nếu như thế là chúng ta đã xong về điều khoản đầu tiên là điều khoản X-Work. Bây giờ chúng ta sẽ sang điều khoản tiếp theo là điều khoản nhóm F. Điều khoản đầu tiên là FOB. FOB viết tắt của từ gì? Là viết tắt của từ là Free on Board. FOB viết tắt của từ Free on Board dịch là miễn phí khi đã xếp hàng lên tàu. Trong điều khoản FOB thì địa điểm giao hàng là tại cảng của người bán. Địa điểm giao hàng là tại cảng của người bán. Thế giả sử như sau. Ngày hôm nay FPT chúng ta mua hàng của Apple và Apple chào giá FOB là 600 đô trên một chiếc iPhone theo giá FOB thì hiểu là như thế nào? FOB địa điểm giao hàng là tại cảng của người bán. Vậy thì Apple là người bán. Vậy địa điểm giao hàng sẽ ở cảng Singapore. Apple sẽ giao hàng ở cảng Sing và bán giá FOB là 600 đô trên một chiếc iPhone. Trong điều khoản FOB này thì người bán họ chịu những phí gì và người mua chịu những phí gì? Thứ nhất là về cước vận chuyển. Về cước vận chuyển. Giao hàng ở đâu thì vận chuyển hàng đến đấy. Đây là cái cách nhớ cho Incoterm. Cho nên khoản FOB giao hàng ở cảng người bán là cảng Sing, vậy thì người bán họ sẽ có trách nhiệm vận chuyển hàng tới cảng Singapore. Tức là người bán chịu cước vận chuyển từ Apple tới cảng Sing. Còn FPT chúng ta sẽ chịu chi phí vận chuyển đường biển từ cảng Sing về cảng Hải Phòng và chi phí vận chuyển nội địa từ cảng Hải Phòng về kho FPT. Tiếp theo là chi phí local charge. Thì trong điều khoản FOB thì chi phí local charge ở hai đầu cảng thì ai chịu? Thì xin thưa với các bạn là trong điều khoản FOB thì chi phí local charge mỗi bên chịu một đầu. Tức là chi phí local charge ở cảng Sing Apple chịu, còn chi phí local charge ở cảng Hải Phòng người mua chịu. Bây giờ phí tiếp theo là chi phí hải quan. Chi phí hải quan và thuế xuất khẩu nhập khẩu. Thì trong điều khoản FOB thì cái chi phí làm thủ tục hải quan và thuế xuất nhập khẩu ở cảng Singapore và cảng Hải Phòng thì mỗi bên chịu một đầu, tương tự như phí local charge. Tiếp theo là về bảo hiểm. Trên điều khoản FOB thì bảo hiểm là thuộc về người mua. Người mua chịu trách nhiệm vận chuyển đường biển từ cảng Sing về cảng Hải Phòng. Vậy thì người mua sẽ chịu chi phí mua bảo hiểm, còn insurance. Và cái việc mua bảo hiểm là không bắt buộc.
Mua hay không đấy là quyền của người mua. Như thế là tôi đã nói xong cho các bạn về điều khoản FOB. Bây giờ sẽ kiểm tra các bạn. Thế giả sử như bây giờ chúng ta xuất khẩu gạo sang bên Philippines, mình bán theo giá FOB là 15 triệu đồng trên 1 tấn gạo, thì các bạn hiểu là như thế nào? Thì khi đi phỏng vấn người ta hỏi các bạn về bất kỳ một cái điều khoản là cho Incoterm, thì trước tiên các bạn phải nói về địa điểm giao hàng. Bây giờ mình xuất khẩu đi, mình là người bán. Vậy thì FOB địa điểm giao hàng là ở đâu? Như tôi vừa phân tích, FOB địa điểm giao hàng là cảng của người bán. Vậy thì mình xuất khẩu, vậy thì địa điểm giao hàng nó sẽ ở cảng Hải Phòng. Vậy thì người bán chúng ta sẽ chịu chi phí gì đầu tiên? Thứ nhất là về cước vận chuyển. Mình sẽ chịu trách nhiệm vận chuyển từ kho chúng ta ở Hà Nội xuống cảng Hải Phòng. Thứ hai là mình sẽ chịu chi phí gì? Chi phí local charge ở cảng Hải Phòng, chi phí làm thủ tục hải quan và đóng thuế xuất khẩu ở cảng Hải Phòng. Vậy thì còn về người mua, họ chịu chi phí gì? Người mua họ chịu chi phí nhất là về cước vận chuyển, là từ cảng Hải Phòng về cảng bên Philippines, vận chuyển nội địa từ cảng Philippines về kho của họ. Tiếp theo chi phí local charge và chi phí hải quan và đóng thuế nhập khẩu ở cảng bên Philippines thì người mua bên Philippines họ chịu trách nhiệm. Và về bảo hiểm thì thuộc về nghĩa vụ người mua bên Philippines. Còn các loại phí xin các loại giấy chứng nhận về sản phẩm như là CO, CQ và các loại giấy chứng nhận khác vân vân thì phụ thuộc vào sự thỏa thuận giữa hai bên. Incoterm không quy định điều đó. Như thế là tôi đã nói xong cho các bạn về điều khoản FOB. Bây giờ chúng ta sẽ sang điều khoản tiếp theo trong nhóm FR là điều khoản FCA. Điều khoản FCA viết tắt của từ gì? Viết tắt của từ là Free Carrier. FCA viết tắt của từ Free Carrier, dịch là miễn phí giao cho người chuyên chở. Miễn phí giao cho người chuyên chở. Tức là như thế nào? Giả sử ngày hôm nay FPT chúng ta nhập khẩu hàng của Apple và Apple chào giá là 550 đô trên một chiếc iPhone thì hiểu là như thế nào? Ví dụ đây, FPT chúng ta là người nhập khẩu và chúng ta chỉ định cái người vận chuyển của chúng ta là công ty XYZ, và công ty XYZ họ có địa chỉ là một cái địa điểm ở bên Singapore. Đây là kho hàng của công ty XYZ. XYZ là công ty vận chuyển của FPT và đây là địa chỉ của kho hàng của họ ở bên Singapore. Vậy thì điều khoản FCA tức là thế nào? Tức là Apple sẽ giao hàng vào cái kho này cho công ty XYZ theo giá FCA là 550 đô trên một chiếc iPhone. Tức là gì? Trong điều khoản FCA thì địa điểm giao hàng là tại kho của người vận chuyển, của người mua tại nước xuất khẩu. Đấy, các bạn nhớ cho tôi. Trong điều khoản FCA thì địa điểm giao hàng là tại kho của người vận chuyển, của người mua tại nước xuất khẩu. Thì trong điều khoản FCA thì người bán họ sẽ có trách nhiệm là vận chuyển hàng từ kho của họ tới kho của công ty vận chuyển XYZ. Đây là về cước vận chuyển. Còn người mua chúng ta là FPT sẽ chịu toàn bộ chi phí vận chuyển từ kho XYZ tới cảng Singapore, từ cảng Singapore tới cảng Hải Phòng và từ cảng Hải Phòng về kho của công ty FPT chúng ta. Các bạn đã hiểu về điều khoản FCA chưa? Rồi, tiếp tục. Trong điều khoản FCA này thì kiểm tra các bạn, tôi sẽ giao cho bạn tập về nhà trong điều khoản FCA là trong điều khoản FCA thì cái chi phí local charge, chi phí local charge và hải quan, và chi phí hải quan, thuế xuất nhập khẩu ai chịu? Tức là trong điều khoản FCA ở đây, địa điểm giao hàng là tại kho XYZ thì cái chi phí làm thủ tục hải quan ở cả hai đầu cảng và chi phí local charge ở hai đầu cảng ai là người chịu? Thì đây là cái câu hỏi cho bạn để bạn nghiên cứu và tôi sẽ kiểm tra các bạn vào buổi test các bạn qua Skype. Tiếp tục. Điều khoản X-Work thì chúng ta sẽ dùng cho tất cả các loại hình vận chuyển đường bộ, đường hàng không, đường biển thì chúng ta có thể dùng điều khoản X-Work. Điều khoản FOB thì
thì chúng ta chỉ dùng cho vận chuyển đường biển. Còn điều khoản FCA này thì thông thường ấy là người ta dùng cho vận chuyển đường hàng không. Còn điều khoản FAS, điều khoản cuối cùng, điều khoản này thì các bạn tự nghiên cứu, bởi vì thực ra thì cái điều khoản này thì trong thực tế thì tôi chưa thấy doanh nghiệp nào họ dùng điều khoản FAS bao giờ cả. Thì tôi nghĩ là điều khoản này cũng không cần thiết, không quan trọng. Thì các bạn có thể tự nghiên cứu điều khoản FAS. Bây giờ chúng ta sẽ sang điều khoản tiếp theo là điều khoản nhóm C. Thứ nhất là điều khoản CIF. Điều khoản CIF viết tắt của từ gì? CIF viết tắt của từ là Code Insurance Freight. Code Insurance Freight dịch là tiền hàng, cước phí và bảo hiểm. Trong điều khoản CIF thì địa điểm giao hàng là tại cảng của người mua. Thế giả sử ngày hôm nay công ty FPT chúng ta nhập khẩu hàng của Apple và Apple chào giá là 800 đô trên một chiếc iPhone theo giá CIF thì hiểu là như thế nào? Thì trong giá CIF thì địa điểm giao hàng là tại cảng người mua. Vậy thì người bán sẽ giao ở cảng Hải Phòng cho người mua chúng ta. CIF là 800 đô trên một chiếc iPhone. Thứ nhất là chúng ta xem cước vận chuyển. Về cước vận chuyển thì người bán chịu phí gì và người mua chịu phí gì. Giao hàng đến đâu thì vận chuyển đến đấy. Về cước vận chuyển thì người bán chịu trách nhiệm vận chuyển tracking nội địa bên nước xuất khẩu và Ocean Freight. Còn người mua chúng ta chịu chi phí tracking từ cảng Hải Phòng về kho chúng ta. Đấy là về cước vận chuyển. Thứ hai là chi phí local charge và chi phí làm thủ tục hải quan ở hai đầu cảng. Thì như điều khoản FOB, mỗi bên chịu một đầu. Tức là ở cảng Singapore thì Apple chịu và ở cảng Hải Phòng thì FPT chịu. Mỗi bên chịu một đầu. Tiếp theo là về chi phí mua bảo hiểm. Mua bảo hiểm, ai là người chịu chi phí này? Thì Apple là người vận chuyển đường biển thì họ sẽ chịu cái chi phí mua bảo hiểm. Và cái chi phí này là bắt buộc người bán họ phải mua. Người bán không mua bảo hiểm trong điều khoản ship, vậy thì người bán đã vi phạm hợp đồng. Theo các bạn, trong điều khoản ship thì ai là người chịu rủi ro? Thì đối với quan điểm của tôi thì người nào được đền bù thì tức là rủi ro thuộc về người đấy. Trong điều khoản ship thì người bán họ là người chịu chi phí mua bảo hiểm, nhưng cái người được đền bù đứng trên hợp đồng bảo hiểm thì lại là FPT. Vậy đồng nghĩa với việc FPT là người được đền bù khi mà có tổn thất xảy ra. Vậy thì FPT là người chịu rủi ro trong điều khoản CIF. Mặc dù Apple họ bỏ chi phí ra. Nó giống như kiểu là khi mà bố mua bảo hiểm cho con thì bố mất chi phí bỏ tiền ra mua bảo hiểm cho con, nhưng mà khi mà con bị làm sao thì con sẽ là người được đền bù, tức là con là người chịu rủi ro chứ không phải là bố. Còn trong điều khoản FOB và X-Work thì ai là người chịu rủi ro? Thì xin thưa các bạn, trong điều khoản FOB và X-Work thì người mua chúng ta FPT là người chịu rủi ro, tức là người mua chúng ta là người được đền bù đứng trên hợp đồng bảo hiểm. Thì đấy là về điều khoản ship. Tôi kiểm tra các bạn. Thế giả sử như ngày hôm nay công ty chúng ta xuất khẩu sang bên Singapore và mình xuất khẩu gạo sang bên Singapore và mình bán theo giá ship là 20 triệu đồng trên một tấn gạo, thì các bạn hiểu là như thế nào? Mình xuất khẩu đi. Để xin thưa với các bạn là trong điều khoản CIF thì địa điểm giao hàng là tại cảng của người mua. Vậy thì Singapore là bên mua, vậy thì chúng ta sẽ giao hàng ở cảng bên Singapore. Vậy thì người bán chúng ta chịu những phí gì? Thứ nhất này, chúng ta chịu chi phí vận chuyển nội địa từ kho chúng ta từ Hà Nội xuống Hải Phòng, từ Ocean Freight từ cảng Hải Phòng sang cảng bên Singapore. Chúng ta chịu tiếp chi phí local charge ở cảng Hải Phòng, chi phí hải quan và đóng thuế xuất khẩu ở cảng Hải Phòng, và chi phí mua bảo hiểm cho lô hàng. Còn người mua bên Singapore họ chịu chi phí vận chuyển nội địa tracking từ cảng Singapore về kho của người mua, chi phí local charge ở cảng người mua, chi phí làm thủ tục hải quan và đóng thuế nhập khẩu cho lô hàng. Thế đấy là điều khoản CIF. Cái điều khoản CIF này thì trong giáo trình thì họ ghi là
CIF là chỉ dành cho vận chuyển đường biển, nhưng mà trong thực tế thì CIF chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng trong vận chuyển đường hàng không. Và tôi đã gặp rất nhiều tình huống mà vận chuyển đường hàng không các doanh nghiệp họ dùng điều khoản CIF và vẫn được hải quan chấp nhận thông quan. Bây giờ sang điều khoản tiếp theo là điều khoản CFR. Điều khoản tiếp theo là điều khoản CFR. Thế CFR là điều khoản gì? CFR viết tắt của từ là Code Freight. Code Freight, dịch là tiền hàng và cước phí. Trong điều khoản CFR thì nó y hệt như điều khoản ship, khác một cái là như sau. CFR thì sẽ bằng ship trừ đi bảo hiểm insurance. Trước điều khoản CFR thì y hệt như điều khoản ship về địa điểm giao hàng, về cước vận chuyển, chỉ khác một cái là về bảo hiểm, tức là như sau. Giả sử như bây giờ FPT chúng ta nhập khẩu hàng của Apple và Apple chào giá CFR là 700 đô trên một chiếc, thì địa điểm giao hàng của chúng ta là tại kho của người mua, cụ thể là tại kho xin lỗi các bạn, địa điểm giao hàng chúng ta lại cảng người mua, cụ thể là cảng Hải Phòng, y hệt như điều khoản ship. Vậy thì người bán chúng ta là Apple chịu chi phí gì? Người bán chúng ta chịu tracking nội địa từ kho Apple tới cảng Singapore, chi phí Ocean Freight từ cảng Singapore tới cảng Hải Phòng. Còn người mua chúng ta chịu chi phí vận chuyển nội địa từ cảng Hải Phòng về kho FPT. Tiếp theo là chi phí local charge và chi phí làm thủ tục hải quan ở hai đầu cảng, thì y hệt như điều khoản ship là mỗi bên chịu một đầu. Khác một cái là trong điều khoản CFR thì người bán Apple họ không có nghĩa vụ mua bảo hiểm cho lô hàng. Việc mua bảo hiểm là thuộc về người mua, tức là FPT. Nhưng mà cái việc mua hay không thì đấy là phụ thuộc vào ý kiến chủ quan của người mua. Người mua có thể không mua hay là mua, không sao cả. Thì như thế là tôi đã nói cho các bạn xong về cái điều khoản CFR. Thì cái điều khoản CFR thì nó có 4 cách thể hiện. Một là ghi là CFR, 2 ghi là CNF, 3 là ghi là C cái chữ vàng ngược, cái chữ F, 4 hoặc là ghi là CF. 4 cách thể hiện này là một. Thế bây giờ giả sử thế này, giả sử như bây giờ công ty chúng ta xuất khẩu gạo sang bên Trung Quốc và chúng ta bán với giá CFR là 20 triệu đồng trên một tấn gạo thì hiểu là như thế nào? Trong điều khoản CFR thì địa điểm giao hàng là tại cảng của người mua, tức là cảng bên Trung Quốc. Vậy thì người bán chúng ta ở Việt Nam chịu phí gì? Thứ nhất là về cước vận chuyển, mình chịu chi phí vận chuyển nội địa từ kho chúng ta xuống cảng Hải Phòng, vận chuyển Ocean Freight từ cảng Hải Phòng sang cảng bên Trung Quốc. Còn về chi phí local charge và chi phí làm thủ tục hải quan ở cảng Hải Phòng thì người bán chúng ta chịu. Còn về người mua bên Trung Quốc họ chịu phí gì? Người mua chịu chi phí tracking từ cảng bên Trung Quốc về kho của họ, chi phí local charge và chi phí làm thủ tục hải quan ở bên cảng Trung Quốc. Còn chi phí mua bảo hiểm ai chịu? Trong điều khoản CFR, bảo hiểm là thuộc về người mua, tức là bên Trung Quốc sẽ là người chịu chi phí mua bảo hiểm. Và trong điều khoản CFR thì cái rủi ro là cũng thuộc về người mua, y hệt như điều khoản ship. Xin lỗi các bạn, y hệt như điều khoản đúng rồi, y hệt như điều khoản ship. Trước khi chúng ta học tiếp các điều khoản tiếp theo thì các bạn sẽ ghi một số câu hỏi để chúng ta biết được là đi phỏng vấn người ta hay hỏi những câu hỏi gì mà nó liên quan đến Incoterm. Và sau đây là một số những câu hỏi mà đi làm xuất nhập khẩu ấy, hoặc là đi phỏng vấn người ta rất hay hỏi. Thứ nhất, câu hỏi đầu tiên là bạn hiểu thế nào là Incoterm? Bạn hiểu như thế nào về một cái điều khoản trong Incoterm? Bạn hiểu thế nào về một điều khoản cho Incoterm? Tức là nhà tuyển dụng họ sẽ lưu ra một điều khoản như là Xwork, như FOB, như là FCA hay là CIF, để hỏi các bạn xem là các bạn hiểu là như thế nào.
Câu hỏi thứ hai mà người ta sẽ hỏi các bạn. Bây giờ bạn đóng vai trò bạn là người nhập khẩu. Đóng vai trò là người nhập khẩu. Vậy thì bạn sẽ mua theo giá FOB hay là giá ship? Mua theo FOB hay là CIF? Mua theo giá nào? Câu hỏi tiếp theo. Bây giờ nếu là người xuất khẩu, nếu là người xuất khẩu, vậy thì bạn sẽ chào giá nào cho khách hàng? Bạn sẽ chào giá nào cho khách hàng? Câu hỏi số 4. Những điều khoản nào ở Việt Nam hay dùng? Những điều khoản nào hay dùng ở Việt Nam? Và câu hỏi cuối cùng là phí EBS và phí CIC là gì? Hai phí này là gì? Trong điều khoản FOB thì có phải người bán trả những phí này hay không? Trong điều khoản FOB người bán trả đúng không? Và khi mà người bán và người mua cùng thỏa thuận với nhau về các điều khoản trong Incoterm thì cần phải chú ý những gì để tránh xảy ra tranh chấp? Khi mà người bán và người mua thỏa thuận về Incoterm, các điều khoản trong Incoterm thì cần phải chú ý những gì để tránh xảy ra tranh chấp? Đây thì là 5 cái câu hỏi mà khi mà đi làm thì ai cũng phải biết, và đi phỏng vấn người ta cũng rất hay hỏi vào. Thì vào hôm nay thì tôi sẽ chỉ cho các bạn là đáp án của một số câu hỏi. Câu hỏi đầu tiên là bạn hiểu thế nào về một điều khoản cho Incoterm? Thì đối với câu hỏi này thì như tôi vừa phân tích cho các bạn, thì cách nhớ một điều khoản cho Incoterm, trước tiên là chúng ta phải nói về cái địa điểm giao hàng. Khi nhà tuyển dụng hỏi các bạn, ví dụ như em hiểu thế nào về điều khoản Xwork, thì trước tiên là mình phải nói về địa điểm giao hàng. Thứ hai, các bạn phải nói về cước vận chuyển. Phải nói về cước vận chuyển, xem người bán chịu những phí gì và người mua chịu những phí gì. Thứ ba là các bạn phải nói về local charge và chi phí hải quan. Ai là người chịu? Và cuối cùng là chi phí bảo hiểm. Khi mà nhà tuyển dụng hỏi các bạn bất kỳ một điều khoản nào cho Incoterm thì các bạn phải nói về 4 cái này. Các phải kể rõ ra là điểm giao hàng là ở đâu và người bán và người mua chịu những trách nhiệm gì về cước vận chuyển, về local charge, về bảo hiểm. Sau câu hỏi thứ hai, nếu là người nhập khẩu thì bạn sẽ mua theo giá nào? Giá FOB hay là giá CIF? Chúng ta quay lại tình huống của chúng ta. Giả sử như bây giờ FPT mua hàng của Apple, Apple chào hai giá. Thứ nhất là giá CIF là 800 đô trên một chiếc iPhone. Thứ hai là giá FOB là 600 đô trên một chiếc iPhone. Thì bây giờ các bạn đóng vai trò là FPT thì các bạn mua theo giá nào? Mua theo giá ship hay là giá FOB? Thì để mua được giá nào thì nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Bây giờ tôi sẽ phân tích cho các bạn biết. Bây giờ chúng ta đứng góc độ là chủ doanh nghiệp, là một người
thành lập ra công ty. Vậy thì chúng ta sẽ phải lựa chọn cái giá nào mà có lợi nhất cho công ty chúng ta, tức là gì? Tức là cái chi phí phải thấp nhất. Vậy thì Forbes 600 đô một chiếc với giá ship 800 đô một chiếc, cái nào giá rẻ hơn? Muốn biết được cái giá nào rẻ hơn thì trước tiên khi mà đối tác Apple họ chào các bạn giá Forbes là 600 đô trên một chiếc iPhone thì lúc này các bạn sẽ liên hệ với công ty vận chuyển. FPT sẽ liên hệ với công ty vận chuyển, ví dụ như là công ty B Logistics. B Logistics là một công ty ở Hà Nội chúng ta. Bọn này thì chuyên làm dịch vụ vận chuyển nội địa và vận chuyển đường biển quốc tế. Và mình sẽ gọi điện cho B. Mình sẽ hỏi như sau này. B à, anh ở công ty FPT, sắp tới anh định nhập khẩu một lô hàng từ bên Singapore về theo điều khoản Forbes. Thì em cho anh cái báo giá vận chuyển đường biển từ cả Singapore về cả Hải Phòng hết bao nhiêu tiền? Thì giả sử thằng B này nó gửi báo giá cho chúng ta phí Ocean Freight là bằng 100 đô. Tiếp theo là chúng ta liên hệ với công ty bảo hiểm và chúng ta hỏi xem là cái chi phí mua bảo hiểm cho cái lô hàng chúng ta từ cảng Sing về cảng Hải Phòng hết bao nhiêu tiền. Thế giả sử cái chi phí mua bảo hiểm viết tắt là insurance là bằng 50 đô. Vậy thì khi mình mua Forbes mà mình tự vận chuyển về cảng Hải Phòng thì cái tổng chi phí mình sẽ mất là bao nhiêu? Chúng ta lấy giá Forbes là 600 đô cộng với cái Ocean Freight cộng với cái bảo hiểm thì tính ra nó khoảng độ tầm 600 cộng 100 cộng 50 là bằng 750. Mua Forbes tự vận chuyển về, tự trả bảo hiểm, vậy thì nó chính là cái giá ship. Mình hiểu rằng nó chính là cái giá ship. Vậy thì cái giá Forbes mà tự vận chuyển về hết là 750 so với cái giá ship mà đối tác họ chào mình là 800 đô. Cái nào rẻ hơn thì mình sẽ mua theo giá đấy. Cụ thể trường hợp này, mua Forbes tự vận chuyển về là rẻ hơn so với việc đối tác họ chào mình giá ship. Vậy thì mình sẽ mua theo giá Forbes. Vậy thì mình sẽ rẻ hơn 50 đô. Ngược lại, ví dụ như sau. Ví dụ insurance mua hết tầm 200 đô chẳng hạn. Vậy thì mua Forbes chúng ta tự vận chuyển về thì tổng chi phí hết bao nhiêu? Các bạn lấy 600 cộng 100 cộng 200 là tổng là 900. 900 này lớn hơn giá ship mà thằng bán nó chào cho mình. Vậy thì mình sẽ mua theo giá ship để có cái chi phí nó ít đi. Thế giả sử như sau. Chi phí bảo hiểm chúng ta tính ra là bằng 100 đô. Vậy thì mua Forbes mà mình tự vận chuyển về thì tổng chi phí mình hết bao nhiêu? Đấy 600 cộng 100 cộng 100 tức là tổng 800. 800 này thì nó bằng với cái giá ship mà người bán họ chào mình. Thì vậy thì mình sẽ mua theo giá nào? Phương án này thì mình sẽ mua theo giá ship. Hai phương án bằng nhau về giá, vậy thì mình sẽ mua giá ship cho mình nhàn, mình đỡ vất vả. Mình không mất tiền điện thoại để mình liên hệ với công ty vận chuyển, đỡ mất thời gian phải kê cái lô hàng đấy. Vậy thì mình sẽ mua theo giá ship nhá. Đấy là xong về câu hỏi số 2. Câu hỏi số 3. Nếu bây giờ bạn là người xuất khẩu thì bạn sẽ chào giá nào cho khách hàng? Ví dụ như ngày hôm nay công ty chúng ta xuất khẩu mặt hàng điện thoại, xuất khẩu mặt hàng thủ công mỹ nghệ thì chúng ta phải để cái giá chúng ta lên website để chúng ta chào đối tác. Vậy thì khi mà chúng ta chào giá trên website thì mình sẽ để chào giá Xworks, giá Forbes hay là giá ship hay là CFR. Thì xin thưa với các bạn là chúng ta sẽ để giá Xworks hoặc giá Forbes. Bây giờ mình đóng vai trò mình là người xuất khẩu thì mình sẽ chào giá Xworks hoặc giá Forbes. Thế tại sao mình không chào giá CIF hoặc là CFR? Rất đơn giản. Bởi vì chúng ta chưa biết được cụ thể là cảng người mua ở đâu để chúng ta chào giá CFR. Nhưng mà cái giá tại xưởng chúng ta là Xworks mình sẽ có luôn. Và giá Forbes tại cảng Hải Phòng mình sẽ tính được vận chuyển, mình sẽ tính được local charge và mình sẽ biết được giá Forbes là bao nhiêu tiền. Nhưng cả người mua ở bên Singapore thì cái giá nó sẽ khác với cả người mua ở bên Philippines. Bởi vì cái chi phí Ocean Freight và chi phí bảo hiểm nó khác nhau thì cái giá CFR và ship nó sẽ khác nhau. Nhưng mà bây giờ mình chưa biết được là người mua họ ở địa điểm nào trên thế giới. Sau khi mình chào giá Xworks hoặc giá Forbes rồi, ví dụ lúc này có một đối tác cụ thể ở bên Philippines hoặc mà cả là tao muốn mua theo cái giá ship sang cảng Philippines thì lúc này mình sẽ check giá Ocean Freight từ cảng Hải Phòng sang cảng Philippines là hết bao nhiêu tiền, check phí bảo hiểm hết bao nhiêu tiền thì lấy cái chi phí bảo hiểm cộng với cái chi phí Ocean Freight và cộng với cái giá Forbes này thì sẽ ra được cái giá ship để chúng ta trả cho đối tác ở bên Philippines. Ở trên đây tôi vừa chữa cho các bạn 3 câu hỏi.
Còn hai câu hỏi này thì lát nữa tôi sẽ chữa tiếp cho các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ sang điều khoản tiếp theo. Vừa nãy là chúng ta học xong về điều khoản nhóm F và điều khoản nhóm C. Thì trong điều khoản nhóm C thì còn có hai điều khoản nữa là điều khoản CPT và CIP. Hai cái điều khoản này thực tế thì ít dùng hơn hai cái điều khoản kia, nhưng mà tôi sẽ nói qua cho bạn về hai cái điều khoản này. Điều khoản CPT rất đơn giản, thì nó bằng CFR cộng với Fred. CPT bằng điều khoản CFR cộng Fred. Cái cụ thể là như thế nào? Thì giả sử như bây giờ FPT nhập khẩu hàng của Apple và Apple báo theo giá là giá 850 đô theo giá CPT. Thì trong CPT thì cái địa điểm giao hàng là tại địa điểm do người mua chỉ định. Ví dụ FPT chỉ định địa điểm nhận hàng ở Hưng Yên. Đây là ở Hưng Yên. Vậy thì Apple sẽ có bán theo giá CPT, tức là sẽ giao tại Hưng Yên cho công ty FPT. Và đây là địa điểm nhận hàng theo giá CPT là 850 đô trên một chiếc. CPT thì địa điểm giao hàng là tại kho do người mua chỉ định. Thì nhìn trên sơ đồ các bạn sẽ hiểu ngay về cước vận chuyển. Thì Apple sẽ chịu toàn bộ chi phí vận chuyển từ kho Apple tới Hưng Yên. CPT thì bằng CFR là giá tại Hải Phòng cộng với FR. FR là tiền cước vận chuyển nội địa từ Hải Phòng xuống cái kho Hưng Yên này. Đây là FR. Đây là FR. Các bạn hiểu chưa? Còn điều khoản CIP thì sao? CIP thì bằng ship cộng với insurance cộng với freight. Thì cái điều khoản CIP cũng tương tự như điều khoản CPT là địa điểm giao hàng là tại kho do người mua chỉ định. Ví dụ đây. Thì điều khoản CIP thì bằng điều khoản ship là điều khoản giao đến cảng Hải Phòng cộng với cái insurance và cái freight vận chuyển nội địa từ cảng Hải Phòng về kho của FPT tại Hưng Yên. FR cộng với insurance. Các bạn hiểu chưa? CIP thì bằng ship giao đến cảng người mua cộng với cái bảo hiểm và cái chi phí vận chuyển nội địa từ cảng người mua cho tới kho do người mua chỉ định. Thì đấy là điều khoản CIP. Thì hai cái điều khoản này thì tôi chỉ hướng dẫn qua cho các bạn biết. Còn các bạn có thể là hiểu sâu hơn một cách lên Google để các bạn nghiên cứu. Còn trong thực tế thì khi mà chúng ta đi làm thì hai cái điều khoản này ít dùng hơn rất là nhiều so với cái điều khoản CIF và điều khoản CFR. Bây giờ chúng ta sang điều khoản nhóm cuối cùng là điều khoản nhóm D. Nhóm D thì gồm có 3 điều khoản. Vừa nãy là chúng ta ghi là DDP, DAT và DAP. Thì cái điều khoản đầu tiên là điều khoản DAP. Cái điều khoản DAP này thì trong cái phiên bản Incoterm 2000, phiên bản cách đây 10 năm, thì cái điều khoản DAP này nó được thể hiện là bằng DDU. Và hai cái điều khoản này bản chất là một, nó chỉ khác nhau về cái viết tắt thôi. Thế điều khoản DAP hoặc là điều khoản DDU thì nó là cái gì? Thì giờ sẽ phân tích cho các bạn. DAP, viết tắt của từ là Delivery, at Place. Còn điều khoản DDU, viết tắt của từ gì là Delivery, Duty, Unpaid. Hai cái điều khoản này là một, nó chỉ khác nhau về cái phiên bản Incoterm. Trong điều khoản DAP hoặc DDU thì cái địa điểm giao hàng là tại kho của người mua.
Thế giả sử ngày hôm nay là FPT chúng ta nhập khẩu hàng của Apple và Apple chào giá là giá DAP là 1.000 đô trên một chiếc, thì hiểu là như thế nào? Trong cái giá DAP thì địa điểm giao hàng là tại kho người mua, tức đây là kho của FPT. Vậy Apple sẽ giao tận kho cho FPT theo giá DAP là 1.000 đô trên một chiếc iPhone. Thì nhìn trên sơ đồ chúng ta sẽ biết ngay về cước vận chuyển thì người bán chịu những phí gì. Người bán Apple chịu toàn bộ chi phí tracking 2 đầu Ocean Freight và toàn bộ chi phí local charge 2 đầu cảng là người bán chịu hết. Còn người mua chúng ta là FPT có chịu phí gì hay không? Thì riêng trong điều khoản DAP hoặc DDU thì người mua chúng ta chỉ chịu một cái chi phí duy nhất là chi phí đóng thuế nhập khẩu cho lô hàng tại cảng Hải Phòng. Còn lại toàn bộ chi phí khác là người bán chịu tất. Các bạn hiểu về điều khoản DAP chưa? Thế giả sử như bây giờ thế này, bây giờ chúng ta xuất khẩu hàng sang bên Trung Quốc và chúng ta xuất theo giá DAP, hiểu là như thế nào? Vậy thì trong điều khoản DAP địa điểm giao hàng là tại kho của người mua. Mình xuất khẩu đi, vậy thì mình sẽ giao tại kho cho người mua luôn. Mình chịu toàn bộ chi phí vận chuyển tracking 2 đầu và Ocean Freight, chịu toàn bộ chi phí local charge 2 đầu. Còn người mua bên Trung Quốc họ chịu một chi phí duy nhất là chi phí đóng thuế nhập khẩu cho lô hàng tại cảng bên Trung Quốc. Sang điều khoản tiếp theo là điều khoản DDP. Điều khoản DDP viết tắt của từ gì? Là Delivery Duty Paid. Điều khoản DDP dịch là giao hàng đã trả thuế. Còn điều khoản DDU vừa nãy dịch là giao hàng không trả thuế. Thế cái điều khoản DDP này thì nó khác gì điều khoản DAP? Thì DDP thì bằng DAP cộng với tax import. Tax là thuế nhập khẩu. Điều khoản DDP thì y hệt như điều khoản DAP hoặc là DDU là về địa điểm giao hàng là cũng tại kho của người mua. Nhưng khác một cái là trong điều khoản DDP là cái chi phí thuế nhập khẩu của cảng Hải Phòng thì Apple chịu luôn. Tức là gì? Trong trường hợp giá DDP thì người mua chúng ta không phải chịu bất kỳ một cái chi phí gì cả. Người bán họ chịu toàn bộ chi phí từ A đến Z, từ vận chuyển, từ local charge cho đến cả chi phí đóng thuế nhập khẩu và thuế xuất khẩu ở cả hai đầu. Các hiểu về giá DDP chưa? Tiếp tục. Trong thực tế thì cái điều khoản DAP này hoặc là DDU, cái điều khoản này mới là điều khoản hay dùng, còn cái điều khoản DDP này ít dùng. Tại sao? Bởi vì trong thực tế khi mà người bán hàng họ giao hàng tận tay cho tận nhà cho người mua, nhưng mà người bán họ không thể biết được là cái chi phí thuế nhập khẩu ở người mua là hết bao nhiêu tiền. Mà muốn biết được ấy, thì đòi hỏi là người bán họ phải có cái nguồn nhân lực rất là rộng trên toàn cầu thì họ mới có thể biết được cái chi phí thuế nhập khẩu để họ tính vào cái giá được. Nhưng trong thực tế thì các doanh nghiệp họ không thể cái đủ lực để họ làm việc đó. Nên thông thường khi mà người bán họ bán theo cái giá giao tận nhà cho người mua thì họ hay bán theo giá DAP hoặc giá DDU, còn lại cái chi phí thuế nhập khẩu thì người mua tự trả. Như thế là tôi đã nói xong cho các bạn về điều khoản nhóm D. Bây giờ sang cái câu hỏi vừa nãy chúng ta vừa ghi là ở Việt Nam thì những điều khoản nào hay dùng? Thì những điều khoản mà chúng ta vừa học xong là những điều khoản chúng ta hay dùng. Thứ nhất là Xwork, thứ hai là FOB, thứ ba là CIF, thứ bốn là CFR, thứ năm là DAP hoặc là DDU. Và điều khoản FCA nữa, FCA 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 điều khoản này là 6 điều khoản mà ở Việt Nam chúng ta các doanh nghiệp họ hay dùng. Các bạn chú ý là trong Incoterm 2010 không chỉ đơn thuần áp dụng xuyên biên giới mà chúng ta có thể áp dụng trong nội địa của một quốc gia. Ví dụ ngày hôm nay công ty chúng ta ở Hà Nội bán cho hàng cho một công ty ở trong Sài Gòn theo giá FOB Hải Phòng, có được không?
vẫn được chấp nhận. Hoặc ví dụ công ty chúng ta bán cho một công ty ở trong Đà Nẵng chẳng hạn, bây giờ Xwork tại xưởng của chúng ta là 30 triệu đồng trên 1 tấn gạo, có được không? Vẫn được chấp nhận. Tức là Incoterm nó không chỉ áp dụng qua biên giới mà còn được áp dụng trong nội địa của một quốc gia. Còn câu hỏi cuối cùng là phí EBS C2C là cái gì? Trong điều khoản FOB thì người bán trả phí này đúng không? Người bán và người mua thỏa thuận như thế nào về Incoterm để tránh xảy ra tranh chấp? Thì phần câu hỏi này thì sẽ dành cho vào buổi học thứ 7 buổi thứ 8 thì tôi sẽ chữa cho bạn về cái câu hỏi này. Vậy là buổi học hôm nay là chúng ta đã kết thúc về phần Incoterm. Ok, chúng ta sẽ hẹn gặp các bạn vào buổi học tiếp theo.